Đố vẽ được thác nước. Biết đố ghê luôn á. Đầu tiên thì cứ vẽ mây trước, rồi sau đó mình tô hết cái nền núi và cái hồ ở phía dưới. Có được nền rồi thì bây giờ mình sẽ chấm bụi cây và tỉa sáng tối cho núi. Mình sẽ chấm thêm nhiều bụi cây nữa ha. Rồi sau đó chúng ta sẽ vẽ những cái thác nước đổ xuống và tỉa thêm những cái vân nước ở mặt hồ nữa. Nếu trên mặt hồ mình muốn thêm những cái phần thác nhỏ thì mình cứ cho nó đổ xuống ha, chỗ này chỗ kia. Nếu mà xấu quá thì mình đổ bỏ luôn. Bây giờ mình chỉ cần thêm những viên đá nhỏ ở kế bên những cái phần thác đó cho nó tự nhiên nữa là được. Nếu xong rồi mà còn trống quá thì mình sẽ thêm những cái cây lớn ở gần nữa. Mình sẽ vẽ thêm cành cây và chấm thật nhiều tán cây. Chỗ nào sai, chỗ nào hư thì mình chấm che đi, đừng để người ta biết nha.